Bạn đã nghe đến từ đặc khu bao giờ chưa? Một số nước có các đặc khu, ví dụ Trung Quốc chẳng hạn. Còn ở Việt Nam thì sao? Hôm nay chúng ta sẽ đến với một vùng đất từng là một đặc khu đúng nghĩa trong lịch sử Việt Nam. Một đặc khu của nước Việt Nam thống nhất, đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo. Đặc khu này tại sao được thành lập, đã tồn tại như thế nào? Trước hết cần phải hiểu đặc khu là gì. Chữ đặc trong đặc khu mang ý nghĩa là đặc biệt, tức là không giống với những cái thông thường. Còn chữ khu ở đây có thể hiểu là khu vực, tức là một vùng đất, một cái không gian cụ thể được khoanh vùng và phân định rõ ràng. Khi ghép hai chữ lại, đặc khu có nghĩa là một khu vực đặc biệt, được chính quyền chọn ra và trao những chính sách, những vai trò hoặc những nhiệm vụ không giống với những nơi bình thường khác. Thường thì đặc khu sẽ gắn với những yếu tố chính như thế này. Đầu tiên đó là chính sách đặc thù, bởi vì đặc khu thường sẽ có luật lệ riêng, linh hoạt hơn các tỉnh hay những thành phố bình thường. Ví dụ như thuế có thể thấp hơn, thời gian thuê đất có thể dài hơn hoặc thủ tục đầu tư đơn giản hơn để thu hút người ta đến làm ăn. Thứ hai đó là mục tiêu cụ thể. Đặc khu phải được lập ra để phục vụ cho một mục tiêu rõ ràng. Ví dụ phát triển kinh tế, đó là đặc khu kinh tế. Phát triển an ninh là đặc khu quốc phòng, hay quản lý chiến lược thì đó là những đặc khu hành chính. Và đặc khu luôn nằm ở những vị trí có tiềm năng mà những nơi khác không thể sánh được. Ví dụ gần biển, gần tuyến giao thương quốc tế hoặc giàu tài nguyên. Ở Việt Nam, chúng ta đang nói đến đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo. Đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo đã tồn tại từ năm 1979 đến năm 1991 và giờ đây nó trở thành một phần của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Nhưng những gì nó để lại thì vẫn rất đáng để khám phá. Đầu tiên hãy nói về địa lý của đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo. Đây chính là lý do nó được chọn làm đặc khu. Đặc khu này nằm ở phía nam của nước ta, bao gồm Vũng Tàu trên đất liền và Côn Đảo, cách đó khoảng chưa đầy 200 km ngoài khơi Biển Đông. Tổng diện tích thì không quá lớn, với Vũng Tàu chiếm khoảng 140 km vuông trên đất liền. Còn Côn Đảo là quần đảo có diện tích khoảng 76 km vuông với 16 hòn đảo lớn nhỏ. Nhưng đừng để những con số về mặt diện tích đánh lừa bạn, vị trí của nó mới là điều tạo ra giá trị. Vũng Tàu nằm ngay ở cửa ngõ của Biển Đông, nơi những con tàu từ khắp nơi trên thế giới đi qua để vào cảng Sài Gòn. Bờ biển ở đây dài hơn 30 km với những bãi cát vàng trải dài như bãi trước, bãi sau và cả những ngọn núi như là núi lớn, núi nhỏ tạo ra cảnh quan vừa đẹp nhưng cũng vừa hiểm trở. Còn Côn Đảo, đó là một viên ngọc giữa đại dương, bao quanh là nước biển xanh ngắt và những rặng san hô rực rỡ. Quần đảo này có địa hình đồi núi với đỉnh cao nhất là núi Thánh Giá, cao khoảng 577 m, vừa hoang sơ lại vừa huyền bí. Điều đặc biệt là cả hai nơi đều nằm trên tuyến đường hàng hải quốc tế, gần các mỏ dầu khí lớn ở thềm lục địa ở phía nam Việt Nam. Nói đơn giản, đây là một vị trí trúng hai đích, vừa kiểm soát được Biển Đông, vừa khai thác được tài nguyên biển. Chính vì thế, đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo không chỉ đẹp mà còn mang giá trị chiến lược cực kỳ quan trọng cả về kinh tế và quốc phòng. Bây giờ hãy nói về kinh tế. Cái làm cho đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo đã trở thành một trong những điểm sáng những năm cuối thế kỷ 20. Khi đặc khu này ra đời vào năm 1979, Việt Nam vừa thống nhất, đất nước còn khó khăn, nên chính phủ muốn biến nơi đây trở thành một trung tâm kinh tế đặc biệt. Và quả thật đây là một lựa chọn đúng đắn. Ở Vũng Tàu, kinh tế bùng nổ nhờ dầu khí. Thời điểm đó, Việt Nam bắt đầu hợp tác với Liên Xô để khai thác các mỏ dầu ngoài khơi như Bạch Hổ hay Đại Hùng, những mỏ dầu lớn nhất thềm lục địa phía Nam. Vũng Tàu trở thành trái tim của ngành công nghiệp dầu mỏ, với những giàn khoan mọc lên ngoài biển và hàng loạt công ty dầu khí đã đổ về đây. Cảng biển ở Vũng Tàu cũng nhộn nhịp không kém, đón tàu chở dầu, hàng hóa ra vào tấp nập. Người dân Vũng Tàu vẫn còn nhớ, đó là một thành phố không ngủ với những kỹ sư, những công nhân từ khắp nơi đến làm việc, biến nơi đây trở thành một trung tâm kinh tế sôi động. Ngoài dầu khí, Vũng Tàu còn phát triển đánh bắt hải sản và chế biến thủy sản nhờ bờ biển dài và nguồn cá tôm dồi dào. Còn Côn Đảo thì sao? Trong thời đặc khu, Côn Đảo chưa phát triển mạnh về kinh tế như Vũng Tàu, nhưng nó cũng có một vai trò rất riêng. Ngoài khơi Côn Đảo có nguồn hải sản phong phú, đặc biệt là cá ngừ và mực, nên ngư dân ở đây sống chủ yếu bằng nghề biển. Hơn nữa, Côn Đảo còn trồng tiêu và dừa, những đặc sản mà giờ đây vẫn nổi tiếng. Nhưng thật thú vị, thời đó Côn Đảo vẫn mang bóng dáng của quá khứ là nhà tù, nên kinh tế chưa thực sự bứt phá. Tuy nhiên, chính quyền đặc khu vẫn nhìn thấy những tiềm năng du lịch ở đây, với những bãi biển và hệ sinh thái san hô tuyệt đẹp. Dù vậy, phải đến sau này, khi đặc khu giải thể, Côn Đảo mới thực sự trở thành thiên đường du lịch như bây giờ. Nhìn chung, kinh tế của đặc khu Vũng Tàu - Côn Đảo thời đó tập trung vào dầu khí ở Vũng Tàu và khai thác tài nguyên biển ở cả hai nơi. Chính sách đặc khu cho phép họ linh hoạt hơn trong quản lý, thu hút đầu tư và phát triển nhanh hơn các tỉnh khác như một cánh chim đầu đàn của kinh tế biển phía Nam.
Tiếp theo đó là câu chuyện về quốc phòng, một vai trò đặc biệt của đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo, vì đây là một phần không thể thiếu. Với vị trí chiến lược ở Biển Đông, đặc khu này không chỉ là trung tâm kinh tế mà còn là lá chắn bảo vệ lãnh thổ phía Nam của nước ta. Vũng Tàu, vị trí gần cửa biển và các tuyến hàng hải quốc tế, là điểm kiểm soát quan trọng trong thời kỳ sau chiến tranh. Sau năm 1975, khi đất nước vừa thống nhất, nguy cơ từ bên ngoài vẫn còn, đặc biệt là các hoạt động trên Biển Đông. Chính quyền đặc khu đã tăng cường lực lượng hải quân và cảnh sát biển ở đây, xây dựng các căn cứ để bảo vệ vùng biển phía Nam. Cảng Vũng Tàu không chỉ đón tàu thương mại mà còn là nơi neo đậu của các tàu chiến, sẵn sàng ứng phó với bất kỳ một tình huống nào. Núi lớn và núi nhỏ ở Vũng Tàu cũng được tận dụng làm điểm quan sát, đặt radar và pháo đài từ thời Pháp, giờ được sửa sang lại để phục vụ quốc phòng cả nước. Còn Côn Đảo nằm ở Biển Đông, tạo ra một vị trí tiền đồn lý tưởng để giám sát những vùng biển ngoài xa. Trong thời đặc khu, Côn Đảo được xem là một căn cứ quân sự, nơi quân đội bố trí lực lượng để theo dõi các hoạt động trên biển, đặc biệt trong bối cảnh tranh chấp. Nói chung là đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo giống như một thềm gác giữa Biển Đông, vừa bảo vệ lãnh thổ vừa hỗ trợ kinh tế biển. Vai trò quốc phòng của nó không chỉ nằm ở sức mạnh quân sự mà còn nằm ở vị trí địa lý, giúp Việt Nam khẳng định chủ quyền của mình. Và bạn có biết được rằng lịch sử của đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo là một câu chuyện dài, từ những ngày đen tối đến thời kỳ chuyển mình rực rỡ, giống như một bộ phim lịch sử Việt Nam. Trước khi trở thành đặc khu, Vũng Tàu Côn Đảo đã có một quá khứ hoàn toàn khác. Vũng Tàu từ thời Pháp là một cảng biển nhỏ, nơi thực dân Pháp xây các biệt thự nghỉ dưỡng ở trên núi lớn, núi nhỏ. Họ biến nó trở thành một điểm nghỉ mát xa hoa cho giới quan chức Pháp và người giàu. Nhưng trong thời kỳ chống Pháp và chống Mỹ, Vũng Tàu đã trở thành căn cứ quân sự của địch, với các bến cảng và pháo đài được xây dựng để kiểm soát vùng biển phía Nam. Còn Côn Đảo, đây là một phần lịch sử. Từ năm 1862, thực dân Pháp đã biến Côn Đảo trở thành một nhà tù khổng lồ, nơi giam cầm những chiến sĩ yêu nước Việt Nam. Chúng xây dựng hệ thống chuồng cọp, chuồng bò, những nơi tra tấn dã man mà chỉ nghe thôi đã thấy lạnh người. Sau này dưới thời Việt Nam Cộng Hòa và Mỹ, Côn Đảo tiếp tục là địa ngục trần gian, giam giữ hàng chục nghìn tù nhân chính trị, trong đó có những tên tuổi lớn. Hơn 20.000 người đã hy sinh ở đây, biến Côn Đảo trở thành một biểu tượng của sự kiên cường và cả sự đau thương. Sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, đất nước thống nhất, Vũng Tàu và Côn Đảo được giải phóng. Đến năm 1979, chính phủ quyết định sáp nhập hai khu vực này thành đặc khu Vũng Tàu, Côn Đảo với mục tiêu vừa phát triển kinh tế, vừa củng cố quốc phòng. Đây là một bước ngoặt lớn, một cách để xóa đi bóng tối của quá khứ và mở ra một tương lai mới. Trong hơn một thập kỷ tồn tại, đặc khu này được ưu tiên đầu tư từ dầu khí ở Vũng Tàu đến quốc phòng ở Côn Đảo. Nhưng đến năm 1991, khi đất nước bước vào giai đoạn mới, chính phủ thấy rằng mô hình đặc khu không còn phù hợp, nên đã giải thể đặc khu và sáp nhập với một phần đất từ Đồng Nai để thành lập Bà Rịa Vũng Tàu. Dù chỉ tồn tại ngắn ngủi, đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo đã đánh dấu một giai đoạn đặc biệt trong lịch sử Việt Nam. Từ một vùng đất của chiến tranh và nhà tù, chuyển mình trở thành trung tâm kinh tế và quốc phòng như một minh chứng cho khả năng hồi sinh của dân tộc ta. Như vậy, đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo không chỉ là một đơn vị hành chính, mà còn là một câu chuyện đầy cảm hứng. Địa lý của nó là vị trí vàng ở Biển Đông, kinh tế là dầu mỏ và tiềm năng du lịch, quốc phòng là lá chắn bảo vệ lãnh thổ và lịch sử là hành trình từ đau thương đến vươn lên. Dù giờ đây, đặc khu Vũng Tàu Côn Đảo đã hòa vào Bà Rịa Vũng Tàu và có thể tương lai sẽ tiếp tục khác đi, nhưng những gì đặc khu này để lại thì vẫn là một phần của ký ức. Vũng Tàu giờ là thành phố biển sôi động, Côn Đảo là thiên đường du lịch với những bãi biển đẹp mê hồn và những bài học lịch sử không thể quên. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.